Người nước ngoài sau khi có công văn nhập cảnh thì họ đã đủ điều kiện và giấy tờ để được nhập cảnh Việt Nam hay chưa? Và họ phải làm gì tiếp theo để có thể được nhập cảnh Việt Nam? Ngày hôm nay, Tuấn sẽ hướng dẫn quy trình cho người nước ngoài nhận visa Việt Nam tại đại sứ quán và sân bay sau khi đã có công văn nhập cảnh. Và đây là thông tin về nhập cảnh cho người nước ngoài từ Tân Văn Lan Travel. Trước đó, Tân Văn Lan đã có những video hướng dẫn mọi người nộp hồ sơ xin công văn nhập cảnh online trên cổng dịch vụ công quốc gia Bộ Công an rồi. Sau khi nộp hồ sơ khoảng từ 3 cho đến 7 ngày làm việc, các bạn có thể đăng nhập vào trang web của cổng dịch vụ công quốc gia để tải kết quả online xuống. Link mình sẽ để ở đây. Và đừng quên cần phải có USB chữ ký số để đăng nhập vào tài khoản công để lấy được kết quả các bạn nhé. Các bước đăng nhập sẽ tương tự như lúc các bạn nộp hồ sơ. Ở đây, các bạn sẽ nhập mã hồ sơ xin công văn nhập cảnh trước đó. Tiếp theo, nhập mã xác thực và bấm tra cứu. Khi có kết quả, các bạn sẽ thấy đã trả kết quả. Bấm vào phần chi tiết để tải công văn nhập cảnh. Trước khi đến đại sứ quán Việt Nam để nhận visa, các bạn cần phải chuẩn bị những hồ sơ như sau. Đầu tiên, cần phải in công văn nhập cảnh. Thứ hai, chuẩn bị một tấm hình chân dung. Thứ ba, hộ chiếu gốc phải còn hạn trên 6 tháng và còn ít nhất 2 trang trống để được đóng dấu mộc nhập cảnh. Thứ tư, tờ khai đề nghị cấp thị thực Việt Nam là mẫu NA1. Bước 2, nộp hồ sơ. Các bạn đến đại sứ quán Việt Nam tại nước sở tại để lấy số thứ tự. Sau khi có số thứ tự và chờ được gọi đến lượt của mình thì các bạn nộp toàn bộ hồ sơ mà Tuấn hướng dẫn ở trên vào quầy cho cán bộ. Lúc này các bạn sẽ được yêu cầu đóng lệ phí. Vì vậy các bạn nên đợi từ khoảng 1 cho đến 3 ngày sau khi có công văn nhập cảnh thì hãy lên đại sứ quán Việt Nam để nhận visa để tránh mất thời gian di chuyển của các bạn nhé. Bước 3, nhận kết quả. Sau khi cán bộ tiếp nhận toàn bộ hồ sơ của các bạn thì các bạn sẽ được dán visa vào hộ chiếu và sẽ được nhập cảnh vào Việt Nam. Trong trường hợp các bạn muốn nhận visa tại sân bay hoặc cửa khẩu thì cần làm theo quy trình sau đây. Bước 1, in công văn nhập cảnh. Chuẩn bị hình chân dung. Hộ chiếu gốc còn hạn ít nhất 6 tháng, điền form NA1. Bước 2, nộp hồ sơ. Sau khi xuống máy bay, các bạn di chuyển đến khu vực Visa Landing, chính là khu vực các bạn được cấp visa cho công văn nhập cảnh mà các bạn đã xin được. Lúc này, hải quan sẽ dán visa vào hộ chiếu của các bạn. Sau khi có hộ chiếu, các bạn di chuyển qua khu vực hải quan để được đóng dấu nhập cảnh vào Việt Nam nhé. Cả hai quy trình xin nhận visa, hồ sơ đều như nhau. Tuy nhiên, có mẫu NA1 là mẫu tờ khai xin nhập cảnh thì đa số khách hàng của Tân Văn Lan đều bị vướng mắc ở phần này. Sẵn đây Tuấn sẽ hướng dẫn cách điền form NA1 sẽ là như thế nào nhé. Mẫu form NA1 gồm 2 trang, mỗi người khai một bản kèm hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế. Nộp trực tiếp tại cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài hoặc đơn vị kiểm soát xuất nhập cảnh tại cửa khẩu quốc tế nơi nhận thị thực. Mục 1 đến mục 7, điền thông tin của người nước ngoài khớp với thông tin trên hộ chiếu. Mục 8, 9, 10 là nghề nghiệp, nơi làm việc và nơi thường trú của người nước ngoài. Thân nhân của người xin visa, mục này ghi rõ bố, mẹ, vợ, chồng, con, em, anh chị ruột nếu có. Mục số 12, ghi rõ loại hộ chiếu phổ thông, công vụ, ngoại giao hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế. Các mục còn lại khá dễ rồi, các bạn điền theo yêu cầu thông tin của mẫu form là được. Một số trường hợp có công văn nhập cảnh nhưng lại bị từ chối nhập cảnh hoặc không được cấp visa Việt Nam thì các bạn cần lưu ý nhé. Hộ chiếu mới hết trang. Tuấn có gặp một số trường hợp người nước ngoài đã xin được công văn nhập cảnh nhận tại sân bay nhưng khi đến quầy Visa Landing để dán visa thì hộ chiếu lại không còn bất kỳ trang nào để dán visa. Thì trường hợp này, Hải quan Việt Nam sẽ không dán visa vào hộ chiếu cho các bạn và các bạn sẽ không được nhập cảnh vào Việt Nam. Các người nước ngoài nên lưu ý trước khi nhập cảnh vào Việt Nam cần phải kiểm tra hộ chiếu của mình còn trang trống hay không. Một hộ chiếu có thể được dán visa Việt Nam phải còn ít nhất 2 trang trống để có thể dán và đóng mộc nhập cảnh Việt Nam. Nếu chưa đủ điều kiện, các bạn cần phải cấp đổi hộ chiếu mới để thực hiện thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam một cách thuận tiện nhất nhé. Trường hợp hộ chiếu có ký hiệu lạ, mặc dù bạn đã xin được công văn nhập cảnh vào Việt Nam, sau khi đến cửa khẩu, hải quan kiểm tra trong hộ chiếu của bạn có ký hiệu lạ, thì lúc này hải quan có quyền từ chối cho bạn nhập cảnh Việt Nam. Sau khi bị từ chối, các bạn cần phải bay thẳng về nước của bạn, đổi hộ chiếu mới. Thì lúc này, các bạn sẽ phải xử lý lại công văn nhập cảnh để có thể nhập cảnh Việt Nam một cách hợp lệ nhé. Khác cửa khẩu nhập cảnh, trong trường hợp các bạn đã xin nhận visa tại một cửa khẩu khác nhưng lại bay vào một cửa khẩu khác thì hải quan sẽ từ chối cho các bạn nhập cảnh. Lúc này các bạn sẽ phải quay về đúng cửa khẩu nhập cảnh mà các bạn đã xin được nhận trong công văn nhập cảnh nhé. Ví dụ như các bạn xin nhập cảnh vào cửa khẩu Tân Sơn Nhất nhưng lại bay vào Nội Bài thì lúc này các bạn sẽ không được nhập cảnh.
Tuấn sẽ chia sẻ cho các bạn biết thêm về điều kiện nhập cảnh với người nước ngoài. Người nước ngoài được nhập cảnh vào Việt Nam phải đủ các điều kiện theo Điều 20 Luật Nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam 2014, sửa đổi 2019 như sau. Người nước ngoài được nhập cảnh khi có đủ các điều kiện sau đây: có hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế và thị thực. Trường hợp được miễn thị thực theo quy định. Người nước ngoài nhập cảnh theo diện đơn phương miễn thị thực thì hộ chiếu phải còn thời hạn sử dụng ít nhất 6 tháng. Không thuộc trường hợp chưa cho nhập cảnh quy định tại Điều 21 Luật Nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam 2014 bao gồm: không đủ điều kiện quy định tại Mục 1. Trẻ em dưới 14 tuổi không có cha, mẹ, người giám hộ hoặc người được ủy quyền đi cùng. Giả mạo giấy tờ, khai sai sự thật để được cấp giấy tờ có giá trị nhập cảnh, xuất cảnh, cư trú. Người bị mắc bệnh tâm thần hoặc mắc bệnh truyền nhiễm gây nguy hiểm cho sức khỏe cộng đồng. Bị trục xuất khỏi Việt Nam chưa quá 3 năm kể từ ngày quyết định trục xuất có hiệu lực. Bị buộc xuất cảnh khỏi Việt Nam chưa quá 6 tháng kể từ ngày quyết định buộc xuất cảnh có hiệu lực. Vì lý do phòng chống dịch bệnh, vì lý do thiên tai, vì lý do quốc phòng, an ninh, trật tự, an toàn xã hội. Người nước ngoài sử dụng thị thực điện tử nhập cảnh phải đủ các điều kiện quy định tại Mục 1 và nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế do chính phủ quyết định. Như vậy là Tuấn đã hướng dẫn cho các bạn xong quy trình xin nhận visa tại đại sứ quán hoặc sân bay, cửa khẩu. Nếu như trong quá trình các bạn nộp hồ sơ online có thắc mắc hoặc cần giải đáp thắc mắc hoặc cần hỗ trợ thì đừng ngần ngại comment ở dưới đây, hoặc các bạn có thể liên hệ trực tiếp với số hotline của Tân Văn Lan 0907 874 240 để được tư vấn rõ và chi tiết hơn. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé!